nếu một công trình có thể lên tiếng, bạn sẽ hỏi nó điều gì? Dinh độc lập, trái tim quyền lực của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, nơi từng chứng kiến cả ánh hào quang lẫn bóng tối của một chế độ. Những ký ức được lật mở tại đây, từ góc nhìn bên kia chiến tuyến, có thể sẽ khiến bạn bất ngờ đấy. Ngày hôm nay thì mọi người hãy cùng với mình tham quan công trình đã chứng kiến những giờ phút lịch sử quan trọng nhất của nước ta nhé. Giá vé vào cổng Dinh hiện tại là 40.000 đồng cho một người lớn. Ngoài ra là có xe điện, vé audio guide và tham quan khu triển lãm riêng biệt. Chi tiết mọi người có thể xem ở phần mô tả. Sau khi mua vé, bạn sẽ lên xe điện, đi theo con đường bao để tiến vào khu vực chính. Các chú xe điện ở đây rất thân thiện và có cả thuyết minh tự động các thông tin cơ bản về Dinh nữa. Quá nóng à? Hơi nóng. Hướng dẫn viên Dinh Độc Lập xin kính chào quý khách. Quý khách đang tham quan di tích Dinh Độc Lập, nơi gắn liền với sự kiện lịch sử giải phóng miền Nam thống nhất đất nước. Quý khách đang nhìn thấy hai xe tăng có số hiệu 843 và 390. Đó là xe đồng loại, đồng thời với hai xe tăng đầu tiên vào trong dinh thự. Phía trước mặt quý khách là máy bay F-5E do Trung úy phi công Nguyễn Thành Trung sử dụng để ném bom vào Dinh ngày 8 tháng 4 năm 1975. Quý khách đang dạo quanh khu vườn rộng 10 hectare đẹp và bậc nhất thành phố. Có những cây cổ thụ với hàng trăm năm tuổi và các loại cây cảnh quý được sưu tầm từ khắp nơi trên đất nước Việt Nam. Tại đây, năm 1868, người Pháp đã cho xây dựng một dinh thự làm nơi ở cho chính khách Nam Kỳ, hay còn gọi là Dinh Độc. Tháng 9 năm 1954, khi Ngô Đình Diệm tiếp nhận dinh thự, đã cho đổi tên thành Dinh Độc Lập, nhưng dinh thự cũ đã bị phá sập trong một vụ ném bom đảo chính năm 1962, và Tổng thống Ngô Đình Diệm đã cho xây dựng dinh thự mới như hiện nay theo bản đồ án thiết kế của kiến trúc sư Ngô Viết Thụ. Công trình xây dựng vào tháng 7 năm 1962 và khánh thành vào ngày 31 tháng 10 năm 1966. Bên tay phải của chúng ta là sân tennis, được xây dựng từ trước năm 1975 dành cho Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa và quan chức cao cấp của chính quyền Sài Gòn. Quý khách đang nhìn thấy cánh trái của dinh với những phù điêu đầu rồng nối liền khung cửa sổ các tầng lầu và đường cong bức rèm hoa đá bao bọc hành lang khu vực lầu 2. Nó làm giảm nhẹ đi sự nặng nề không cứng của những khối bê tông ngang dọc. Chế độ cũ dân Sài Gòn gọi là phủ đầu rồng. Ít khi nào nói là phủ tổng thống. Dân Sài Gòn tiếng gốc á, là ta hay nói là đây là phủ đầu rồng. Ở dưới cửa sổ là cũng có đầu rồng hết đó. Phủ đầu rồng Và chế độ cũ á, dân Sài Gòn hay gọi là phủ đầu rồng. Ít khi nào nói là phủ tổng thống. Quý khách đang đi về phía hậu dinh, dọc theo hàng rào của đường Huyền Trân Công Chúa. Quý khách thấy có những cây dừa che mưa nắng được lắp bằng cây cảnh và một mái nhà dài lợp lá khô mang đậm chất dân gian. Đã thay mẹ con xuống đây uống cà phê. Cà phê cà phê Sài Gòn ngon không? Có ngon hơn cà phê ngoài Hà Nội không? Và các loại nước uống. Cháu mê cà phê trong này lắm. Gia đình trong khung cảnh thoáng mát. Đang tiến tới khu nhà khách nằm trong khuôn viên dinh với vị trí thuận lợi ngay giữa trung tâm thành phố, mặt bằng rộng rãi cho các loại xe. Nhà khách bao gồm 45 phòng ngủ tiện nghi, phòng hội nghị với sức chứa 500 khách, nơi tổ chức tiệc chiêu đãi, đám cưới lên tới 40 bàn với nhiều ưu đãi và mang phong cách phục vụ chuyên nghiệp. Khu vực này trước năm 1975 là nơi đóng quân của tiểu đoàn phòng vệ phủ tổng thống. Kiến trúc sư Ngô Viết Thụ, người thiết kế Dinh Độc Lập, là kiến trúc sư Việt Nam duy nhất từng đoạt giải Khôi Nguyên La Mã danh giá. Đây là giải thưởng lâu đời, có từ năm 1663 ở Pháp, dành cho những tài năng trẻ trong lĩnh vực âm nhạc, hội họa, điêu khắc và kiến trúc. Ông cũng là người thiết kế một số công trình nổi bật như chợ Đà Lạt hay trường Đại học Sư phạm, Đại học Huế. Dinh Độc Lập là công trình ông tâm đắc nhất, cũng được coi là biểu tượng của Sài Gòn khi đó. Kiến trúc sư Ngô Viết Thụ đã kết hợp hài hòa giữa nghệ thuật kiến trúc hiện đại với kiến trúc truyền thống phương Đông. Nổi bật là cách thiết kế cấu trúc tòa nhà Dinh. Bình diện Dinh hình chữ cát có nghĩa là tốt lành, may mắn. Tâm của Dinh hình chữ khẩu với ý đề cao giáo dục và tự do ngôn luận.
Hình chữ khẩu có cột cờ chính giữa sổ dọc tạo thành hình chữ chung, như nhắc nhở muốn có dân chủ thì phải trung kiên. Nét gạch ngang được tạo bởi mái hiên lầu tứ phương, bao lơn danh dự và mái hiên lối vào tiền sảnh tạo thành hình chữ tam, ý rằng muốn có đất nước hưng thịnh thì phải có những con người hội tụ đủ 3 yếu tố: nhân, minh, võ. Ba nét gạch ngang này được nối liền nét sổ dọc tạo thành hình chữ vương. Trên có kỳ đài làm thành nét chấm tạo hình chữ chủ, tượng trưng cho chủ quyền đất nước. Mặt trước của dinh thự, toàn ban công tầng 2, tầng 3 kết hợp với mái hiên lối vào chính cùng 2 cột bọc gỗ phía dưới mái hiên tạo thành hình chữ hưng, ý cầu cho nước nhà mãi mãi hưng thịnh. Một điểm nhấn khác phải kể đến là bức rèm hoa đá mặt tiền dinh, được cách điệu như những đốt trúc thanh tao, không chỉ là điểm nhấn thẩm mỹ mà còn là biểu tượng của người quân tử theo quan niệm phương Đông. Còn bên trong dinh, các đường nét đều dùng đường thẳng, hàm ý lấy chính Đại Quang Minh làm gốc. Ngoài ra là rất nhiều ẩn ý khác, các bạn có thể xem thêm ở phần mô tả nhé, chứ mình không chuyên kiến trúc, không dám nói nhiều. Công trình này xây dựng với tổng chi phí là 275 triệu tiền Việt Nam Cộng Hòa, ở thời điểm 1 đô la Mỹ đổi 120 đồng Việt Nam Cộng Hòa, tức là chi phí xây dựng khi ấy khoảng 2,3 triệu đô la Mỹ đấy. Điều khá trớ trêu là tuy Tổng thống Ngô Đình Diệm xây dinh nhưng lại không được ở một ngày nào, vì ông ta đã bị sát hại trong cuộc đảo chính của tướng Dương Văn Minh năm 1963, còn dinh độc lập đến năm 1966 mới khánh thành. Người có thời gian sinh sống ở đây lâu nhất, gần 8 năm, là Tổng thống đệ nhị của Việt Nam Cộng Hòa, Nguyễn Văn Thiệu. Bắt đầu hành trình tham quan bên trong dinh độc lập, bạn sẽ bước vào tầng 1, nơi đặt các không gian nghỉ lễ trang trọng. Ấn tượng đầu tiên là phòng khánh tiết rộng lớn, từng là nơi đón tiếp nguyên thủ quốc gia, tổ chức họp báo và các sự kiện cấp cao. Căn phòng này đã chứng kiến nhiều giờ phút lịch sử quan trọng, bao gồm diễn văn từ chức của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, hay hội nghị hiệp thương chính trị, chính thức thống nhất Tổ quốc về mặt nhà nước vào tháng 11 năm 1975. Trên tường đang treo bức tranh mô tả cảnh Đức Quốc Tổ Hùng Vương để tới nước Văn Lang của họa sĩ Trọng Nội. Tiếp đó là phòng nội các, nơi những quyết sách quan trọng của chính quyền được đưa ra với thiết kế bàn kiểu oval và màu xanh là chủ đạo, chủ đích tạo cảm giác gần gũi, thoải mái cho những người tham dự. Cuối cùng là phòng đại yến, nơi tổ chức các tiệc chiêu đãi sang trọng. Trong đó có bữa tiệc cuối cùng tối 1 tháng 3 năm 1975, Tổng thống Thiệu tiếp đón phái đoàn Quốc hội Hoa Kỳ tới xem xét tình hình để xem có cấp viện trợ cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa tiếp không. Và kết quả là không. Nên sau đó, Tổng thống Thiệu từ chức ngày 21 tháng 4 với một bài diễn văn dài 2 giờ, gồm nhiều nội dung lên tiếng vạch mặt đồng minh. Lên tầng trên, không gian chuyển sang khu vực làm việc tiếp khách của Tổng thống và Phó Tổng thống. Tuy mỗi phòng quy mô không lớn như tầng dưới, nhưng đều toát lên sự tiện nghi, sang trọng với tông màu vàng, đỏ, quyền quý làm chủ đạo. Căn phòng được trang trí cầu kỳ, nghiêm trang nhất cả dinh là phòng Trình Quốc Thư, nơi Tổng thống tiếp nhận ủy nhiệm thư từ các đại sứ. Nội thất phòng được làm bằng chất liệu sơn mài sang trọng, nổi bật là bức tranh Bình Ngô Đại Cáo, gồm 40 miếng nhỏ ghép lại, mô tả cảnh sống thanh bình của người dân Việt Nam đầu thế kỷ 15. Khu vực hành lang đặt một tấm thảm tròn đỏ mang hình tượng lưỡng long tranh châu, tâm là chữ thọ, biểu tượng cho sự trường tồn của quốc gia. Ngay phía trước chính là ban công để dành cho nguyên thủ, lãnh đạo chính phủ ra mắt quốc dân. Từ đây đi ra phía sau và lên tầng 3, ta sẽ đến khu tư dinh của gia đình Tổng thống, nơi có giếng trời với tiểu cảnh ở giữa, các phòng bao xung quanh. Tầng 2 dùng cho sinh hoạt hàng ngày. Tầng 3 là nơi tiếp khách, giải trí. Mọi vật dụng, trang trí đều được bảo tồn gần như nguyên vẹn, mang tới cảm giác thời gian như chưa hề trôi qua. Bước qua từng không gian, ta phần nào hình dung được cuộc sống ở đây đầy đủ, tiện nghi đến thế nào. Chính cảm giác ấy dễ khiến người ta băn khoăn. Giữa khi Tổ quốc vẫn chưa im tiếng súng, thì nơi đầu não quyền lực vẫn vận hành trong vẻ sang trọng, chỉn chu đến lạnh lùng. Nếu từng đến bảo tàng chứng tích chiến tranh hay địa đạo Củ Chi, bạn sẽ càng cảm nhận rõ sự đối lập này. Gọi tòa dinh là chốn hoa lệ của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, thì có lẽ đó là hoa của tầng lớp cầm quyền và lệ của những dân thường phải hứng chịu chiến tranh áp bức. Trên nóc dinh là kiến trúc đặc biệt tên Tứ Phương Vô Sự Lâu,
mang ý nghĩa là nơi mong cầu sự yên ổn, thái hòa cho khắp bốn phương. Đây có thể xem là phần mở của dinh, không được trang trí gì để dành cho người đứng đầu đất nước suy ngẫm. Tuy nhiên, Tổng thống Thiệu có vẻ không cảm nhận được tinh thần này, nên ông ta đã cải tạo nó thành một sàn nhảy. Còn hiện tại, lâu là nơi nghỉ chân của du khách. Gần đó là sân bay mini đang đỗ chiếc trực thăng UH-1. Đây là trực thăng được sử dụng cho Tổng thống Thiệu với mục đích công du hoặc di tản bất ngờ. Tuy nhiên, theo một số thông tin lịch sử, sau khi từ chức ngày 21 tháng 4 năm 1975, thì Tổng thống Thiệu không rút lui bằng trực thăng mà đi ô tô ra sân bay Tân Sơn Nhất. Từ đây bạn sẽ nhìn thấy cột cờ, cũng như có tầm nhìn thoáng đãng nhất ra cổng chính của dinh độc lập cùng khuôn viên xung quanh nữa đấy. Bước xuống tầng hầm lại là một không gian hoàn toàn khác biệt. Dưới lòng đất là một hệ thống bunker kiên cố có khả năng chống bom đến 2 tấn, tường dày từ 0,6 đến 1,6 mét bọc thép, dùng để trú ẩn, đặt phòng tác chiến cùng những thiết bị chỉ huy tác chiến hiện đại bậc nhất lúc bấy giờ do Mỹ viện trợ. Cảm giác đi giữa những hành lang chật hẹp cho thấy rõ sự gấp gáp và căng thẳng của một chính quyền luôn phải chuẩn bị cho tình huống bị tấn công bất ngờ. Đây mới thực sự là bộ não quân sự của chính quyền miền Nam khi xưa, một thế giới khác hẳn với vẻ hào nhoáng bên trên. Ngay phía trên tầng hầm đang trưng bày 2 chiếc xe, một chiếc Mercedes từng được Tổng thống Thiệu sử dụng và một chiếc xe Jeep đã chở Tổng thống Dương Văn Minh sang đài phát thanh Sài Gòn để đọc lời tuyên bố đầu hàng vô điều kiện vào trưa ngày 30 tháng 4 năm 1975. Đi tới đây là bạn đã khám phá hết các hạng mục tham quan tại dinh rồi. Bây giờ thì bạn có thể đi ngược ra một chút để nhìn tận mắt 2 xe tăng số 843 và 390 mà chúng ta đã gặp ở đầu hành trình. Lúc 10 giờ 45 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, xe tăng mang số hiệu 843 dẫn đầu đội hình đã húc nghiêng cổng phụ của dinh độc lập. Tiếp đó, xe tăng mang số hiệu 390 đã húc tung cổng chính, tiến thẳng vào dinh. Tới 11 giờ 30 phút, Trung úy Bùi Quang Thận, đại đội trưởng chỉ huy xe tăng 843 đã kéo cao lá cờ mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam lên nóc dinh độc lập, đánh dấu khoảnh khắc lịch sử. Từ nay non sông nối liền một dải, Bắc Nam sum họp một nhà. Tuy nhiên, đây chỉ là 2 chiếc xe tăng cùng kiểu được sửa lại số hiệu mà thôi. Còn xe tăng gốc đã được công nhận là bảo vật quốc gia và hiện đang trưng bày ở các bảo tàng. Bây giờ thì đã tham quan xong khu nhà chính rồi nên là mình sẽ di chuyển qua khu nhà trưng bày để tham quan tiếp. Tiện thể cập nhật cho các bạn giá bán đồ ăn ở đây thì mẹ mình ăn một bát mì tôm là 70.000 và cơm trưa văn phòng cũng là 70.000 một suất nhá. Có một máy bán hàng tự động các loại nước uống ở trên các tầng của tòa nhà nữa. Trước khi vào nhà trưng bày là cần phải xuất trình nhé. Khu nhà trưng bày chuyên đề từ dinh Norodom đến dinh độc lập 1868-1966 là khu trưng bày tái hiện hành trình biến chuyển của công trình dinh độc lập cùng với nhiều tư liệu, hình ảnh và hiện vật lịch sử quý giá về bối cảnh chính trị, xã hội tại miền Nam từ năm 1868 đến 1966. Khu vực này được đầu tư công phu với hình thức thể hiện rất sống động, đẹp mắt. Lượng thông tin ở đây khá nhiều nên chỉ dành cho bạn nào kiên nhẫn muốn tìm hiểu thật kỹ thôi nhé. Từ một biểu tượng quyền lực, dinh độc lập giờ đây lặng lẽ nằm giữa lòng Sài Gòn náo nhiệt, như một trang sách lưu giữ ký ức, chờ những người ghé thăm lật mở. Khi trang sách ấy mở ra, ta được nhìn lại quá khứ nhiều biến động, để thêm thấm thía 2 tiếng độc lập hôm nay. Và có lẽ cũng như mình, bạn sẽ thấy vui khi biết rằng công trình để đời của kiến trúc sư Ngô Viết Thụ giờ đây đang ở trong chính thời đại hòa bình, thịnh trị như những tâm nguyện ông từng gửi gắm.